Võ Tòng đã giúp Mộc Trinh hủy hôn thành công với Tần Cối. Tần Cối sai đám thuộc hạ cứ cách 3 ngày lại đến quán thịt nướng của Võ Tòng đập phá. Thằng béo lần này bị đánh sứt đầu mẻ chán. Võ Tòng tức lắm, nhưng không làm gì được Tần Cối. Châu chấu sao mà đá xe được phải không mọi người? Trương Lục Vĩ, anh trai giang hồ cũng rất ghét gia đình Tần Cối nên muốn hợp tác với Võ Tòng. Anh ta có bằng chứng phạm tội của họ Tần, đủ sức tống cổ họ vô tù. Nhưng Võ Tòng cảm thấy như thế thì ác quá, vì giữa Võ Tòng và Tần Cối chỉ có chút xích mích về tình cảm. Vào một ngày đẹp trời nọ, nam chính Võ Tòng đang ở nhà, dì Vương hàng xóm đột nhiên sang thăm. Dì Vương lúc này có vẻ rất buồn, khuôn mặt căng thẳng, dường như có điều gì đó không ổn. Võ Tòng rót một cốc nước đưa cho dì Vương. Dì Vương cầm tách trà bằng cả hai tay rồi ngồi xuống nhìn Võ Tòng. Bà ấy có điều muốn nói nhưng ngậm ngừng không mở miệng được. Lúc này Võ Tòng kêu dì Vương có gì cứ nói. Cuối cùng dì Vương nói với Võ Tòng là bà ấy muốn vay một ít tiền. Nghe tới chuyện tiền nong, một cái vấn đề quá tế nhị đó mà, mặt nam chính liền biến sắc. Rồi Võ Tòng hỏi dì Vương muốn mượn bao nhiêu tiền. Dì Vương nói 100.000 tệ, nói xong bà ấy rất ngại. Võ Tòng suy nghĩ, chồng dì Vương làm nghề lái xe, lương tháng trên 10.000 tệ, gia đình cũng không khó khăn, sao tự nhiên lại đi mượn tiền. Võ Tòng chưa lên tiếng làm dì Vương hiểu lầm, nên bà ấy nói là không cho mượn cũng không sao, bà ấy sẽ tìm cách khác. Võ Tòng xin số tài khoản để chuyển tiền cho dì Vương. Dì Vương cảm ơn Võ Tòng và hứa sẽ trả sớm. Dì Vương đã giúp đỡ gia đình Võ Tòng rất nhiều trong những năm qua. Võ Tòng hỏi dì Vương mượn tiền để làm gì vậy? Dì Vương im lặng, không muốn nói ra. Võ Tòng nói với dì Vương, nếu bất tiện thì dì không cần nói đâu. Dì Vương không muốn giấu Võ Tòng, nhưng chuyện này thật sự khó mở lời. Dì nói với Võ Tòng cũng được, nhưng dặn nam chính đừng nói với ai. Vẻ mặt dì Vương nghiêm túc và nói với Võ Tòng là mượn tiền để giúp con gái trả nợ. Nam chính giật mình đứng dậy. Võ Tòng thắc mắc với dì Vương, Bồi Bồi mới học trung học làm gì mà đã mắc nợ người ta. Dì Vương lúc này mới kể sự tình. Vào tháng trước, Bồi Bồi muốn mua điện thoại, nhưng bà ấy không đồng ý vì sợ ảnh hưởng đến việc học, thêm sợ yêu đương linh tinh trên mạng xã hội. Có một cửa hàng điện thoại gần trường Bồi Bồi tung chương trình khuyến mãi, xài trước trả tiền sau, nên Bồi Bồi đã mua. Dì Vương nói trong nước mắt, giọng bà dần trở nên nghẹn ngào vì khóc. Đó là âm mưu của cửa hàng điện thoại. Tiền nợ khi mua điện thoại trở thành tiền vay nặng lãi, lãi mẹ đẻ lãi con, với lãi suất cực khủng. Khi Bồi Bồi nói với bà Vương thì số tiền đã tăng lên hơn 100.000 tệ. Dì Vương nói năm nay chồng bà cũng không kiếm được nhiều tiền nên bà phải xấu hổ đi mượn Võ Tòng. Võ Tòng nói, hàng xóm tối lửa tắt đèn có nhau mà, dì Vương đừng quá bận tâm. Võ Tòng nhớ hồi còn đi học, vụ cho vay nặng lãi này khá phổ biến, sau đó chính quyền đã vào cuộc và dẹp bớt. Sao giờ vẫn còn? Dì Vương nói vẫn còn, nếu biết thành ra như thế này, ngay từ đầu bà đã mua điện thoại cho Bồi Bối. Bà thấy ân hận. Nam chính nói, nhà nước đã cấm hình thức cho vay nặng lãi, nó hoàn toàn bất hợp pháp. Nếu dì Vương không trả lại tiền cho bọn cho vay, họ cũng không dám làm gì cả. Dì Vương cau mày, hai bàn tay đan chặt vào nhau. Dì Vương đấu tranh nội tâm một lúc lâu trước khi nói, nhưng bây giờ bọn chúng muốn tống tiền. Võ Tòng không khỏi cau mày. Tại sao từ mua điện thoại lại chuyển thành tống tiền? Không hiểu sao bọn chúng có hình khỏa thân của Bồi Bối và dựa vào đó để tống tiền. Võ Tòng trấn an dì Vương và nói, bọn cho vay muốn có tiền, nếu không nhận được tiền, bọn họ sẽ không manh động. Lúc này dì Vương nói, bà không dám nói với chồng vì sợ chồng mắng, do không chăm sóc tốt cho con gái. Những ngày này bà rất lo lắng, không muốn chuyện xấu xảy ra với Bồi Bối. Võ Tòng nói sẽ đi chuyển tiền ngay. Dì Vương lại cảm ơn lần nữa. Sau đó, hai người đến ngân hàng chuyển tiền. Võ Tòng muốn đi theo dì Vương để tìm bọn cho vay nặng lãi làm rõ chuyện. Những ngày qua, dì Vương đã quá mệt mỏi tâm trí, người lúc nào cũng bần thần, nên lúc Võ Tòng muốn đi theo bà liền đồng ý. Đến gần trường học, dì Vương chỉ vào một cửa hàng điện thoại di động và bảo đó là nơi đã lừa đảo con gái dì. Hai người liền đi vào thì gặp một người phụ nữ đang chơi game trên điện thoại. Nhìn thấy nam chính và dì Vương, cô ta đặt điện thoại xuống và hỏi họ muốn mua điện thoại phải không, hàng ở đây là đồ tốt, giá cả phải chăng. Dì Vương nói với cô ta, bà là mẹ của Bồi Bối, bà tới để trả tiền. Con nhỏ ở quầy lễ tân hỏi lui hỏi tới để xác nhận thông tin, nó có vẻ rất cảnh giác với Võ Tòng. Dì Vương liền giải thích Võ Tòng là hàng xóm và anh ta tới không phải để gây rối. Sau khi nghe điều này, nhỏ Tiếp Tân thả lòng cảnh giác, nhìn quanh vài lần và bảo hai người đi theo cô ta. Nhỏ Lễ Tân mở cửa ra, bên trong là một cái cầu thang, hai người đi theo lên tầng 2. Lúc này, Võ Tòng nghe tiếng một nhóm đàn ông đang đánh bài. Nhỏ Lễ Tân nói với một người trong phòng, mẹ của Bồi Bối đến để trả tiền. Hai người bước vào phòng. Lúc này có 3 người đàn ông đang ngồi bên trong chơi bài. Người tên Long ném bài trên tay xuống bàn và hỏi dì Vương đã mang tiền đến rồi à? Dì Vương hỏi ảnh con gái bà đâu? Long đẹp trai yêu cầu trả tiền trước mới giao ảnh ra.
Lúc này, Long đẹp trai kêu đàn em là Tiểu Lục Tử dẫn dì Vương sang phòng kế bên để trả tiền. Chẳng bao lâu dì Vương đã được đưa sang phòng bên cạnh. Hai người bước ra sau vài phút. Tiểu Lục Tử gật đầu với Long đẹp trai. Long đẹp trai nói với Võ Tòng và dì Vương đã xong chuyện, hai người có thể đi được rồi. Dì Vương yêu cầu Long đầu gấu giao ảnh của con gái bà ra. Bức ảnh nào? Tôi chưa bao giờ thấy. Chúng tôi vẫn muốn chơi bài. Nếu không có gì xảy ra thì hãy rời khỏi đây. Long đẹp trai đã lật lọng. Nếu ảnh của Bối Bối không bị tiêu hủy, nhóm người này chắc chắn sẽ dùng nó để uy hiếp và tiếp tục đòi tiền. Dì Vương hiểu điều đó nên tiến tới túm lấy tay của Long đại ca. Cô ấy hét vào mặt hắn. Tiền đã trả, giao ảnh con gái bà ra nhanh lên. Dì Vương mắng nhiếc Long đẹp trai một cách thậm tệ. Mấy hôm nay, dì Vương cũng đã phải chịu đựng rất nhiều, bây giờ mới có cơ hội bùng phát cơn lửa lòng. Chết tiệt! Long đầu gấu đẩy dì Vương ra và tung một cú đá thật mạnh vào bụng bà ấy. Tôi cảnh cáo hai người, hãy ra ngoài ngay lập tức. Chưa thấy quan tài chưa đổ lệ hả? Dì Vương không chịu nổi cú đá nên nằm im bất động. Thấy vậy, Võ Tòng lao tới đỡ dì Vương đứng dậy. Dì ổn chứ? Võ Tòng, dì không sao. Dù thế nào đi nữa, dì Vương cũng phải có được ảnh của Bối Bối. Nếu không, bà ấy chắc chắn sẽ không bỏ cuộc. Nam chính hiểu đây là chiêu trò của bọn lừa đảo. Dì Vương đã đưa tiền cho anh rồi, anh vẫn không chịu buông tha. Phải làm sao các anh mới chịu giao ảnh? Thằng này từ đâu tới? Sao nó dám lên tiếng với tao? Mày chán sống lắm rồi phải không? Anh em ơi, vì thằng nhóc này muốn vui đùa, vậy thì hãy thỏa mãn hắn ta. Hãy cho nó biết đây là ở đâu. Anh Long xua tay, những người đó ngay lập tức lao về phía Võ Tòng. Nam chính biết không thể trốn thoát nên lúc này mới sử dụng các tuyệt kỹ võ công học được từ một người thầy khi đào than ở sơn Tây. Long đẹp trai sờ cằm, cười một cách nham hiểm. Muốn lấy lại ảnh của con gái thôi mà, có cần hy sinh thằng nhóc này không? Dì Vương sợ đến mức lùi lại nhiều lần. Anh Long càng ngày càng hưng phấn, chạy lại túm lấy tay dì Vương. Buông tôi ra! Võ Tòng trở nên lo lắng khi nghe lời cầu cứu của dì Vương. Tên khốn, ngươi phải chết! Nam chính lúc này vừa lo đánh nhau vừa lo cho dì Vương. Hãy để dì Vương đi, nếu không, tôi sẽ gọi Trương Lục Vĩ tính sổ các người. Nghe cái tên Trương Lục Vĩ không biết Long đẹp trai có sợ không, nhưng trong tình huống này nam chính chỉ đành nói bừa như vậy. Long đầu gấu từ phòng kế bên đi ra và kêu đám thuộc hạ dừng tay. Dì Vương cũng chạy ra theo, Võ Tòng trấn an dì Vương. Chàng trai, cậu vừa nhắc Trương Lục Vĩ phải không? Người bán xe cũ ở Long Thành. Biết rồi còn hỏi nữa, cậu quên anh ta à? Nó không quan trọng, nhưng nếu tôi mời anh ấy đến, anh ấy chắc chắn sẽ đến. Long đẹp trai không tin Võ Tòng có quen biết với Trương Lục Vĩ, nên nam chính sẽ chứng minh bằng cách gọi điện cho Trương Lục Vĩ. Võ Tòng lấy điện thoại ra và bấm số gọi cho Trương Lục Vĩ. Võ Tòng em trai, tại sao em lại nhớ gọi cho anh? Có vấn đề gì nghiêm trọng phải không? Ông chủ Trương, tôi đang gặp rắc rối, tôi muốn anh tới đây và giải quyết nó. Được rồi, dù là lên núi đao hay đi xuống biển lửa, Trương Lục Vĩ tôi không dám chối từ. Nói cho tôi biết có vấn đề gì vậy, ai dám đụng vào em trai? Võ Tòng liếc nhìn Long đầu gấu, Long đại ca cau mày, ánh mắt có chút phức tạp, rồi Long đẹp trai nháy mắt với Võ Tòng mấy cái. Đó thực sự không phải là một rắc rối lớn, tôi sẽ kể cho anh sau. Nói xong Võ Tòng cúp máy, rồi nhìn Long đầu gấu. Long đẹp trai lập tức thay đổi sắc mặt, kêu người xóa ảnh khóa thân của Bối Bối ngay lập tức. May mắn thay, hắn ta đã để Võ Tòng và dì Vương rời đi với những lời tử tế. Không ngờ ông chủ đứng sau Long đẹp trai lại chính là Tần Cối, người đang có nhiều khuất mắt với Võ Tòng.